ฮัลโหลกังหวังแค่นี้เองนะ Happy New Year chúc mừng năm mới 2022 chúc mọi người vui vẻ mạnh khỏe và thành công sáng sớm đây là uống cà phê sữa đá đừng có phim đây nè đây là uống cà phê Trung Nguyên và xay sữa ông thỏ bây giờ đang chờ cà phê xong thôi cà phê xong rồi quậy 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 bỏ đá vô ly đổ cà phê vô ly lớn quậy thêm nữa quậy thêm nữa quậy thêm nữa trời ơi ngon quá bây giờ đi chợ mua đồ nấu lẩu tối nay đi chợ xong rồi mua đồ xong rồi bây giờ chuẩn bị nấuCá viên, đậu hũ, bún mì, thịt bò, cá sa mịn, cá phi lê, tôm, rau cải, xà lách. Chuẩn bị ăn nè, nhìn ngon quá. Bây giờ chuẩn bị bỏ vô nè, thịt bò nè, bây giờ thịt bò trước. Bây giờ cá phải thử hết luôn. Trời ơi, bây giờ...Cá viên nè, bây giờ bỏ vô nè, ngon thiệt quá. Bây giờ xong hết rồi, bây giờ bỏ nước súp đây là ăn rồi. Tới thành phố Reno đông người quá đi trời ơi Reno đẹp quá phải không một chút cốc pháo bông cho năm mới 2022bây giờ đang chở pháo bông bây giờ mình bỏ 20 đồng vô máy cho năm mới thấy mình có chút khôngTrời ơi, 15 sen. Bây giờ tới bà ngoại. Trời ơi, bà ngoại cũng trúng đây nè. Bây giờ tới mẹ chơi, thấy mẹ có trúng không? Tới giờ rồi. 3, 2, 1 chúc mừng năm